Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh quê nha, một món bánh quê dân dã từ bột gạo, bên trong thì nhiều rễ tre, bên ngoài thì giòn rụm. Với hình dạng thì bắt mắt, dễ làm, mềm xốp giòn giòn, dễ làm mà ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột gạo là 2 chén. Còn bên này là 50g bột nếp là khoảng gần nửa chén giống vậy nè. 150g đường là nửa chén, muối, vani, thêm một cái trứng lớn nữa, mình dùng đây là trứng gà nha. 300ml sữa tươi, mình dùng cái loại không đường, bánh nó sẽ béo ngon hơn. Rồi cho cái trứng vào thao, bây giờ các bạn sẽ dùng tay mình khuấy cho trứng nó tan ra. Cái bánh tay yến này có cái trứng vô thì nó dễ nở bột, và cũng như cái phần bột của mình nó béo ngon hơn Nếu mà ăn chay thì các bạn bỏ qua, và mình thêm vào 300ml sữa tươi. Hoặc là thích béo thì dùng nước cốt dừa đặc ha, tùy ý. Sữa tươi thì nó béo ít nhưng mà nó thơm, còn nước cốt dừa thì nó béo nhiều. Rồi 300g bột gạo cho hết vô luôn. Mình dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt, nó sẽ dễ có rễ tre. Còn các bạn dùng loại mịn cũng được. Và 50g bột nếp. Rồi trộn đều lên. Mình trộn thật là đều nha. Cái bột này nó sẽ hơi đặc một chút xíu, nó không có bị lỏng đâu. Mình cứ trộn đều rồi cái mình nhồi lên cho nó dẻo. Nhồi càng lâu thì bột của mình nó càng có nhiều rễ tre. Cái động tác nhồi bột này các bạn phải làm khoảng 15 phút ha. Khi mà mình cầm cái cục bột lên nó lỏng và tự động nó chảy xuống vậy nè. Bên trong bột thì nó sẽ xốp xốp. Các bạn thấy nó có bong bóng nhỏ nhỏ thì bột mới thành công. Tiếp theo là các bạn cho muối vô. Rồi mình cho vani vô để khử cái mùi tanh trứng và giúp bánh tay yến nó thơm hơn. 150g đường cát thì dùng cái loại đường mía nó hơi vàng vàng, bánh chiên lên nó mới đẹp. Rồi cũng nhồi tiếp lên nha. Nhồi cho đường nó tan ra. Thêm khoảng 5 phút nữa là đường nó tan ra, bột nó sẽ lỏng hơn. Cái lượng bột nó sẽ nhiều hơn cái lượng chất lỏng cho vào trong bột, bánh tay yến nó mới thành công. Và cạo thêm cái trứng giúp cho bánh nó cũng nở. Bây giờ chỉ việc là các bạn nhồi một món bánh miền Tây đơn giản mà không có cần đến bột nở hay là men nở gì hết. Chính là cái loại bánh tay yến này nè. Nhồi càng lâu là bánh càng ngon, giống như làm bánh bò rễ tre vậy đó. Bây giờ thì các bạn thấy đường nó tan ra, bột nó sẽ hơi lỏng hơn lúc ban đầu rồi nè. Đánh bột lên, dùng tay mình đánh để cho đường nó tan ra hẳn đó. Nó sẽ có những cái bong bóng nhỏ nhỏ, bong bóng đó để tạo rễ tre. Đó, các bạn thấy mình làm chút xíu thôi Khi mà làm xong rồi đánh bột đường nó đã tan hẳn ra rồi thì các bạn cứ để yên cho bột nó nghỉ nha. Khoảng 15 phút đến nửa tiếng thì mình hãy chiên. Bong bóng nó xuất hiện nhiều vậy nè. Để cho nó nghỉ thì bánh của mình nó mới dễ thành công. Quay trở lại mình để được 15 phút. Bây giờ các bạn múc vào những cái ly nhỏ nhỏ. Cái ly vừa vừa thôi để mình chiên ra cho cái bánh nó tròn và nó đều. Cái dầu ở trong chảo mình dùng cái chảo sâu lòng và dầu ít thôi, đừng có nhiều nha, nếu nhiều nó sẽ không có nở được cái viền bánh đó. Mình gót vào chính giữa để ở mức lửa thấp vừa. Bột bắt đầu nó nổi lên, xung quanh nó sẽ có rễ tre, nó tròn đều là do mình gót bằng cái ly. Và dầu ít, bánh nó sẽ có tay bèo. Bột bắt đầu nó chảy ra bên ngoài nè. Ở bên trong nó sẽ nổi cù lao lên Bánh tay yến này là sẽ có cù lao ở giữa và bên ngoài thì nó có cái viền tay bèo. Để lửa thấp để cho nó chín đều nha, đừng có để lửa cao quá nó sẽ dễ bị khét. Cái mặt bánh nó vàng thì các bạn trở về, mình thấy nó có cái cù lao ở giữa nhìn đẹp quá chừng rồi nè. Đây là cái thứ hai mà mình chiên rồi đó. Cái tay bèo nó cũng nở xung quanh. Chiên cho nó vàng thêm một mặt nữa rồi các bạn sẽ gấp nó ra nha. Nhớ là để dầu thiệt là ít, bánh nó mới thành công. Rồi bây giờ nó vàng rồi, mình vớt nó lên cho nó ráo. Cũng đổ tiếp cái bánh kế vô. Đổ vào chính giữa thôi. Dầu thì mỗi một lúc các bạn chiên nó ít thì mình múc thêm chút chế vô. Chứ đừng có cho nhiều. Lửa thì để
mức thôi nha, một mức lửa thấp vừa, đừng có chỉnh lên. Bột nó chảy ra bên ngoài vậy nè, cho nó chảy ra, nó đặc lại thì mình mới trở cái bánh là cái bánh nó vừa chín. Rồi bây giờ sẽ trở cái bánh nha. Wow, hấp dẫn quá ha. Chiên cái này không có khó đâu, bột mình đã nhồi thành công rồi á, thì chủ yếu là cái chảo sâu lòng mình chiên là nó dễ thành công lắm. Đối với cái bánh này phải dùng cái chảo sâu lòng máy bay. Cũng chiên tiếp tục. Chiên cái này thích lắm các bạn, mỗi cái nó ra cái hình dạng hấp dẫn á, trở cái mặt bánh cái là hấp dẫn liền luôn á. Nó nở ra xung quanh vậy nè, nhanh lắm, cho bột vô một chút xíu là nó nở ra liền à. Nó chảy bột ra bắt đầu nó sệt sệt, nó đặc lại đó, cái các bạn trở bề à. Thấy vậy chứ mà nó nhanh, đổ cấp kỳ luôn á. Một chút xíu à là đã có một dĩa bánh ngon thưởng thức rồi. Cứ đổ lần lượt cho đến hết bột nha. Mình nhớ là để cho nó ráo dầu xong thì mình hãy gấp qua bên cái dĩa. Bên kia là mình để vào cái rây đó, cho nó nhỏ dầu xuống, ăn nó không có bị ngán. Và bánh càng mềm nó sẽ giòn. Bánh càng nguội nó sẽ giòn, nó không có bị đậm dầu. Đây mình chiên xong rồi nè các bạn. Được bao nhiêu đây bánh nè. Cái nào cũng siêu ngập rễ tre hết trơn á. Cái viền á thì nó giòn rụm. Bên trong cù lao này là nó dẻo xốp và mềm, chứ nó không hề bị cứng. Làm bánh mà có pha thêm bột nếp sẽ tạo thêm độ giòn, cũng như là các bạn để nguội bánh nó không cứng. Còn các bạn không có pha thêm bột nếp, mình dùng hoàn toàn từ bột gạo không á, là để nguội nó sẽ bị cứng á. Nhìn cái bánh ngon quá ha. Nó tròn tròn, bẻ ra bên trong nè, có độ dẻo, mềm. Bên trong á, thì các bạn thấy là bánh nó có rễ tre nhiều là bánh thành công nha. Cù lao cao, bánh ngập rễ tre luôn. Mình sẽ bẻ tiếp ở bên trong cho các bạn xem cái rễ tre nó kỹ hơn nè. Đó, bánh thành công là rễ tre phải nhiều vậy đó. Rễ tre nhiều là do các bạn nhồi kỹ, mình nhồi càng lâu bột xuất hiện nhiều bong bóng. Những cái lỗ khí bong bóng đó sẽ tạo rễ tre. Nó tương tự giống như cái loại bánh bò rễ tre vậy đó, mình nhồi càng lâu là bánh dễ thành công. Bánh này là ăn ngon lắm, chỉ đơn giản là bột với sữa tươi và một cái trứng thôi mà đã thành công ngon miệng giống vậy nè. Dễ làm lắm các bạn, thấy thì khó nhưng mà các bạn làm theo từng bước mình hướng dẫn á, làm cho thật kỹ thì bánh ra nó sẽ thành công. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Nếu chưa đăng ký thì đăng ký ủng hộ kênh mình và bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.